Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh X-Design từ học đồ họa. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu một cái chức năng mới trong phiên bản Corel 2021. Tính năng này là tính năng thay thế màu trong Corel Photo Pen của phiên bản Corel 2021. Thì đầu tiên các bạn import vào giùm mình một cái tấm hình, sau đó các bạn vô bitmap, các bạn convert to bitmap cái tấm hình này giùm mình ha. Rồi sau đó các bạn OK. Rồi sau đó các bạn chọn tấm hình, các bạn có thể nhấn một cái công cụ đường dẫn tắt ở đây là Edit Bitmap cũng được, hoặc là các bạn vô Bitmap, Edit Bitmap cũng được. Rồi sau đó các bạn đợi phần mềm nó mở lên ha, thì nó sẽ hiển thị lên Corel Photo Pen của mình ở đây. Đó. Và ở đây là cái giao diện Corel Photo Pen của mình ha. Đó. Thì ở trong cái Corel Photo Pen này nó cũng có khá là nhiều chức năng đó các bạn ha. Thì mình chỉ tìm hiểu một số cái công cụ nào mà mình thường sử dụng thôi. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu các bạn là cái chức năng Relay Color ha. Đó. Và đặc biệt là các bạn, trong Corel Photo Pen này nè, nó hỗ trợ cho mình một số chức năng giống tương tự như là Photoshop vậy đó các bạn. Nên các bạn nào mà mình chưa cài Photoshop hoặc là mình chưa học Photoshop thì mình có thể sử dụng Corel Photo Pen trực tiếp trong Corel luôn cũng được các bạn. Đó. Thì bây giờ để mở cái hộp thoại Relay Color lên thì các bạn vào Windows, Docker và chọn là Adjustment. Đó, trong Photoshop nó cũng là Adjustment và trong Corel Photo Pen này của mình nó cũng là Adjustment. Đó. Thì ở đây mình đã mở sẵn ở đây rồi nè. Thì khi các bạn có cái dấu tích này rồi á thì các bạn sẽ thấy nó hiển thị ở ngoài này. Đó. Rồi các bạn bấm vào đây ha. Đó, nó hiển thị lên. Rồi đầu tiên là các bạn chọn cái tấm hình của mình, sau đó các bạn nhấn vào cái dấu cộng này nè. Đó, và các bạn chọn là Relay Color, là tính năng thay thế màu ha. Đó. Đó. Rồi thì tấm hình của mình như vậy. Thì thay thế màu có nghĩa là gì? Là chọn một màu nào đó, một cái tông màu nào đó, và mình sẽ thay thế cái tông màu đó bằng một cái tông màu khác. Ở đây nè, Original là cái màu ban đầu, thì các bạn sẽ hút cái màu mà các bạn cần thay thế. Ở đây mình chọn công cụ hút màu và mình hút vô cái màu đỏ này ha. Đó. Và New là cái màu mới, các bạn sẽ nhấp vào đây để các bạn chọn cái màu mới, hoặc là các bạn sử dụng công cụ hút màu để các bạn chỉ vào cái màu mới cũng được. Các bạn thấy chưa? Thì khi mình ở đây nè, hồi nãy nó màu đỏ đúng không? Thì bây giờ mình sẽ hút cái tông màu này cho nó đồng bộ cái lỗ tai, đồng bộ màu với cái thân hình con voi, thì các bạn chấm vào cái màu nâu này. Đó, thì bây giờ cái tự động cái màu đỏ, cái tông màu đỏ nó đã được thay thế bằng cái tông màu nâu rồi. Đó, thì bây giờ các bạn thấy cái lỗ tai của con voi nó đã đi chung với tông màu của con voi rồi. Hoặc là các bạn có thể bấm vào đây để các bạn chọn màu, các bạn chọn cái tông màu nào mà các bạn thấy các bạn muốn chuyển đổi sang thì các bạn chọn. Khi các bạn kéo cái tông màu rồi á thì ở trên đây các bạn có thể kéo màu này. Đó ha, như vậy là các bạn đã thay đổi được cái màu lỗ tai của con voi rồi. Đó, thì bây giờ mình để cho nó đẹp thì mình hút cái tông màu của con voi luôn. Đó, như vậy mà thôi mình để cái này đi, rồi các bạn để mình làm thêm một thao tác nữa cho các bạn dễ nhìn thấy ha. Làm giống màu thì nó một hồi nữa mình khó phân biệt lắm. Như vậy khi các bạn đã thay thế xong cái màu này rồi thì các bạn vô Object, Combine, và các bạn Combine Object with Background để nó hiểu mình đã kết thúc cái lệnh relay này rồi đó các bạn. Đó, khi các bạn combine rồi thì cái lệnh relay này nó đã bị ẩn đi rồi, nó đã kết thúc được cái lệnh rồi. Tiếp theo bây giờ mình giả sử như mình muốn thay đổi cái tông màu của cái thân hình con voi thì mình lại tiếp tục mình vô Relay Color và mình lại tiếp tục mình chọn cái màu này để mình hút. Đó, thì bây giờ các bạn thấy chưa, cái tông màu xanh nãy nó vẫn còn giữ á, nên bây giờ nó đã đổi cái thân hình con voi này chuyển sang cái tông màu xanh rồi các bạn thấy rất là nhanh, rất là tiện lợi đúng không? Đó, bây giờ mình không muốn màu xanh này nữa, mình muốn màu xanh dương. Đó, và mình chọn cái màu nào sao cho nó dễ nhìn ha. Đó, nhạt nhạt thôi các bạn, đó cho nó đẹp ha. Đó, vậy đi. Đó, xong. Đó, như vậy mình đã
xong cái chuyển màu con voi từ hồi nãy là cái màu đỏ với màu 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 xám xám đúng không ạ, xám nâu đúng không các bạn. Thì bây giờ mình đã chuyển thành hai cái tông màu xanh rồi. Thì khi mình chuyển xong rồi thì mình nhấn vào finish và nó hỏi mình có lưu hay không thì mình nhận là save. Rồi mình trở lại Corel đó. Thì bây giờ con voi của mình nó đã được chuyển màu thành hai màu khác hoàn toàn so với hai màu ban đầu. Được chưa các bạn? Rất là hay, tính năng mới rất là hay trong Corel Draw 2021 này đúng không các bạn? Đó. Ngoài ra không phải là Relay Color không, trong cái chức năng Corel Photo Pen này mình còn rất là nhiều cái cách để chuyển đổi màu các bạn. Khi mà các bạn bấm vào Adjustment á, thì các bạn bấm vào dấu cộng này thì trong đây nó có rất là nhiều cái cách để mà mình chỉnh sáng tối cho hình nè, chỉnh màu cho từng màu cụ thể là Selective Color nè, rồi chỉnh độ sáng tối nè. Giả sử như các bạn bấm vô Tone Color đây đó, Tone Color là một cái đường chỉnh sáng tối theo một cái đường cong đúng không đó. Như vậy thì các bạn có thể nắm những cái điểm ở đây để các bạn chỉnh đó. Không, ở đây là cái khúc nửa phần trên này là phần sáng, ở dưới này là phần tối, các bạn có thể nắm các bạn chỉnh đó cho cái tấm hình của mình nó tối xuống ha, sáng lên đó, vân vân. Rồi đó ha, đó được không đó. Như vậy thì các bạn muốn reset lại thì các bạn bấm vào cái biểu tượng dấu xoay này nè đó, nó sẽ reset lại cái tấm hình ban đầu cho mình. Rồi tiếp theo nó có một số cái đó là gì các bạn, Huê saturation đi đó. Rồi hai nè, ở đây các bạn có thể nắm thanh hoa này, các bạn chỉnh màu cho nó đó, kéo đến một cái tông màu, một cái tông màu đó các bạn cần ha, đó như vậy đó, chuyển sang một màu hoàn toàn khác. Rồi saturation là cái sắc độ màu đó, sáng lên nè, đậm xuống nè, sậm xuống ha, sắc độ màu nó đậm lên nè đó. Rồi light là độ sáng tối, sáng lên nè sậm xuống nè đó, như vậy đó ha. Xong rồi thì khi các bạn chỉnh xong rồi á, thì các bạn cứ finish và chọn yes, nó là xong rồi ha. Đó. Thì trong cái adjustment này nó có rất là nhiều cái để nó cũng gần tương tự như trong Photoshop vậy đó các bạn ha. Thì đó, như vậy thì các bạn đã học Photoshop rồi, hoặc là các bạn chưa học gì đó thì các bạn có thể tìm hiểu thêm những cái này, và những cái này thì nó cũng tương tự như Photoshop thôi. Đó là vừa rồi mình đã giới thiệu một cái tính năng adjustment trong cái Corel Photo Pen, cũng như là cái tính năng Relay Color trong Photo Pen ha. Hy vọng là chức năng này có thể giúp ích được các bạn trong làm việc với Corel nhanh hơn và không cần dùng đến Photoshop. Rồi video hướng dẫn cái Relay Color của mình đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu các bạn thấy video của mình hay thì hãy nhấn cho mình một like và một subscribe để cập nhật nhiều video hay hơn nha các bạn. Xin chào các bạn.